Và từ khắp nơi nơi trên thế giới trong tháng năm này, tháng Hoa, trở về bên mẹ để dâng những sắc hoa khác nhau, những tấm lòng của mình, và đặc biệt là những người Công giáo Việt Nam chúng ta. Cứ mỗi tháng Hoa về thì con cái khắp nơi nô nức về bên mẹ dâng những đóa hoa hồng, hoa tím, hoa vàng, hoa xanh, nói lên lòng yêu mến, lòng kính trọng và tôn kính mẹ Maria. Chắc chắn chúng ta thấy ngày hôm nay chúng ta đi rước kiệu thấy những em bé ấu thơ, ấu nhi 5 tuổi hoặc chiếc áo già đi cạnh mẹ mình, đi tôn vinh với đoàn tôn vinh mẹ Maria, và biết bao nhiêu tấm lòng đi trong và rước vương hậu ân và hát ca mẹ. Chắc chắn rằng hồng ân và Chúa sẽ ban cho chúng ta qua lời cầu mẹ Maria sẽ tuôn tràn xuống cho mỗi tâm hồn chúng ta, cho cộng đoàn như là cho khu vực này, những ơn lành của mẹ vương hậu. Lạy Thiên Chúa toàn năng, trong những ngày vui này, xin cho tất cả chúng con biết đem lòng sốt sáng mừng Đức Kitô phục sinh, để người hiện diện trong cuộc đời chúng con và làm cho chúng con được đổi mới. Người là Thiên Chúa hằng sống, hằng trên biết của hùng Chúa, là một với Chúa thánh thờ hơn muôn đời. Khi ấy Chúa Giêsu phán cùng các môn đệ rằng: ai yêu mến Thầy sẽ giữ lời Thầy, và cha Thầy sẽ yêu mến người ấy, và chúng ta sẽ đến vào trong người ấy. Kẻ không yêu mến Thầy thì không giữ lời Thầy. Lời các con nghe không phải là của Thầy, nhưng là của Cha đấng đã sai Thầy. Thầy đã nói với các con những điều này khi còn ở với các con, nhưng đấng của trợ là Thánh Thần mà Cha sẽ sai đến nhân danh Thầy. Chính người sẽ dạy các con mọi điều và sẽ nhắc nhở cho các con tất cả những gì Thầy đã nói với các con. Những chuyến xe khách, xe buýt và các bến xe là chuẩn bị
sang một tỉnh mới thì người ta thường thấy hàng chữ chúc quý khách thượng lộ bình an. Người tài xế công giáo thì để hình tượng Đức Mẹ trên xe và cũng có kèm theo là nữ vương Văn Sự Hồng Yên. Rồi người tài xế bên Phật giáo thì cũng để treo hình Phật, Đức Phật. Dù không có làm chữ nào thì trong lòng họ vẫn muốn là Đức Phật mang bình an cho họ. Theo Hán tự thì chữ bình có nghĩa là bằng phẳng, điều hòa, hòa hợp, thoải mái. Chữ an thì theo cách viết là người nữ ở trong nhà, có nghĩa là được bảo vệ, được an toàn. Như vậy bình an nói đến cái trạng thái tâm hồn, trạng thái nội tâm thư thái, được an hòa, vui tươi, bình thản, vững chắc. Do đó bình an khác với hòa bình. Hòa bình nói lên trạng thái bên ngoài, còn bình an bình an thì nói lên một cái gì đó nó ở chữ là ở trong trạng thái trong tâm hồn. Hòa bình thì nó chỉ ở cái trạng thái bên ngoài, không có cạnh tranh, rồi không có chiến tranh, chinh chiến, xô xát, súng đạn, hư đao. Cho nên có khi có hòa bình nhưng lại không có bình an. Nhưng mà luôn khao khát hòa bình, còn mỗi người thì khao khát được bình an. Chúa Giêsu sống lại từ ngày thứ nhất trong tuần đã hiện ra với các môn đệ và đã ban bình an cho con. Lời đầu tiên của Chúa Phục sinh là bình an cho các con. Bình an đó là hồng ân mà Chúa Phục sinh ban cho các môn đệ. Các sách Tin mừng và sách Câu Đồ Công vụ thuật lại, mỗi lần Chúa Giêsu hiện đến đều thấy các môn đệ họ trong nhà, cửa thì cửa đóng then cài, sợ người Do Thái. Khi Chúa Giêsu hiện đến thì cái sự sợ hãi của các môn đệ đã tan biến và các ông trở thành một niềm vui, vui lên, được bình an, được an đảm. Thầy ban bình an cho các con đừng sao xuyến và đừng sợ hãi. Có sự khác biệt cơ bản giữa bình an thế gian ban tặng và bình an Chúa Giêsu ban ban. Bình an của Chúa Giêsu ban tặng trong tâm hồn. Chúa Giêsu phục sinh đó là một niềm vui lớn cho các tông đồ và các người phụ nữ đạo đức. Niềm vui nhân được nhân lên gấp đôi khi được Chúa trao tặng bình an cho các con. Khi tâm hồn các tông đồ hoang mang lo lắng buồn vui lẫn lộn về sự hiện diện của Chúa, trước khi Chúa chết và trước khi ngôi mộ là đóng kín và Chúa chết ở trong ngôi mộ và ngôi mộ được là chôn cất. Khi mất xác Chúa thì các ông lo lắng sợ hãi. Nhưng mà khi Chúa Giêsu hiện ra với mấy người phụ nữ và Chúa Giêsu hiện ra với các ông đồ để củng cố thông tin cho các ông và đem lại bình an cho các ông được bình an và vinh dự. Bình an cho các con. Sự bình an này không giống như là bình an của người đời ban tặng. Sự bình an của người đời thì tạm bợ và không tồn tại, bởi vì người đời dựa vào của cải vật chất để trấn an tâm hồn đầy bất an. Người ta chúc nhau được bình an nhưng không ai tìm được bình an trong cuộc sống. Người giàu thì cảm thấy bất an khi đêm về vì sợ kẻ trộm. Người có địa vị thì sợ kẻ khác chiếm đoạt lật đổ. Người mạnh mẽ thì sợ ốm đau bệnh tật. Tất cả đều ở trong trạng thái bất an. Bình an không phải là giống
Vì yên ổn nó là ở bên ngoài, còn bình an thì ở bên trong tâm hồn, trong lòng ta. Bình an là trạng thái của một tâm hồn đang có tương quan tốt với Thiên Chúa và với tha nhân. Thành tố quan trọng của bình an đó là sự công chính, bởi thế không có bình an cho kẻ dữ. Bình an là kết quả của lòng trông cậy vào Chúa, và khi ước muốn làm đẹp lòng Chúa thì điều quan trọng bậc nhất ở trong đời. Đây là điều mà chúng ta có thể có ngay giữa những xáo trộn, xung đột và những cái vấn đề rắc rối chưa được giải quyết. Chỉ có bình an của Chúa mới làm cho chúng ta được hạnh phúc, bởi vì bình an nó là thông điệp với Chúa. Chúa Giêsu đang điều thông bậc nhất với Thiên Chúa Cha, nên Ngài có thể nói là bình an ngay cả cho khi kẻ thù của Ngài đến gần Ngài và sắp giết Ngài, nhưng mà Ngài không bình an. Dù là Hê-rô-đê có tìm cách để làm hại thì Chúa Giêsu nói là hãy về nói với con cáo già rằng các vào ngày nay ngày mai sao giả. Trước cái sự đe dọa là Chúa vẫn được bình an, như là các thánh tử đạo dù là ra pháp trường và sẽ chịu những cực hình, nhưng mà các ngài vẫn phấn khởi như là đi ra sự tiệc hay đi trong cái bầu khí, trong cái tinh thần vui mừng vì được làm sáng danh Chúa. Bình an cho các con. Thế giới đang sống trên một lò lửa, chiến tranh, khủng bố, thiên tai, động đất. Thế gian chưa có bình an, cho nên bình an của Chúa Giêsu vẫn còn có giá trị cho nhân loại, cho những tâm hồn khắc khoải tìm kiếm bình an trong cuộc sống. Hoa quả của bình an có nhân, có quả, có tranh chấp thì có diễn ra hận thù, có ghen ghét thì sinh ra mưu mô thủ đoạn. Đó chính là chuyện nhân quả mà hàng ngày chúng ta đều thấy và đều biết. Việc lành cũng như là việc xấu, mọi thứ đều có nhân quả của nó. Hoa quả của bình an là yêu thương, là tha thứ, là bao dung, là quảng đa, là khiêm tốn, nhân nhẹ nặng và nhịn nhục. Khi trong tâm hồn có sự bình an của Chúa Giêsu phục sinh thì chúng ta biết cảm thông với những người làm ta một mình, dễ dàng cảm thông với những người không yêu mến, sẽ khiêm nhường tốt hơn trong lời nói và cử chỉ thái độ của mình. Hoa quả của bình an chính là tình yêu Chúa Giêsu Kitô thúc bách chúng ta làm việc thiện, thúc bách chúng ta vì chúng ta là anh em với nhau, chúng ta phục vụ nhau như là Chúa Kitô phục vụ, như là các thánh tông đồ đã phục vụ xã hội. Hoa quả của bình an là thể hiện bằng tiếng cười, niềm vui hạnh phúc trong gia đình, là an hòa thư thái trong tâm hồn. Hoa quả bình an cũng chính là sự thật. Ta cảm thấy bình an khi mình sống ngay thẳng, sống theo sự thật. Con người ai cũng muốn bình an trong tâm hồn, nên mỗi luôn luôn là chúng ta cầu cho bình an cho nhau, hay là chúng ta cầu cho nhau được bình an. Nhưng sẽ không có bình an thật nếu tâm hồn chúng ta không có tinh thần phục sinh của Chúa Kitô. Tinh thần đó sẽ đổi mới con người cũ trở nên con người mới theo hướng dẫn của Chúa Thánh Thần. Con người ta ai cũng cần có sự bình an, có khi cần hơn cả cơm ăn áo mặc nữa. Chúa luôn muốn ban bình an cho chúng ta, giáo hội cũng mong muốn như vậy. Cho nên mỗi khi tham dự thánh lễ, linh mục thay mặt Chúa và giáo hội cầu chúc bình an của Chúa ở cùng anh chị em. Rồi linh mục nói với chúng ta, anh chị em hãy chúc bình an cho nhau. Có bình an của Chúa ở nơi gần chúng ta mới có bình an để chúng ta chia sẻ cho nhau. Bình an đó là một hồng ân Chúa ban,
sự bình an cho mình, mà còn chúng ta còn phải là chúng ta là khí vụ bình an, góp phần tạo nên bình an cho những người xung quanh, cho chính bản thân ta và cho xã hội. Thì hôm nay chúng ta đi rước trong thư thái và trong bình an, trong những lời ca tiếng hát, trong những lời khấn nguyện của chúng ta đi ăn, cơ hội chúng ta thấy là bình an. Nhưng bên cạnh đó nhiều người thì vẫn lo lắng cái cuộc sống này như thế nào, rồi lo lắng bất an. Chúng ta thấy chúng ta về đến đây thấy bình an, và chúng ta vào chúng ta dâng cái lễ, và chúng ta thấy tâm hồn chúng ta được nâng lên, và chúng ta cảm thấy là khi dâng cái lễ chúng ta ở đó tự nhận những ơn nào, đó là ơn bình an của Chúa mà chúng ta sẽ tổ chức với nhau trong cái lễ này. Trong khi đó mà xã hội cũng đã thấy nhiều người đang vẫn là lo lắng bất an. Ước gì cuộc đời của mỗi người chúng ta trong mọi nơi mọi lúc, dù là cam go thử thách, ta luôn được lời chúc bình an của Chúa Giêsu sinh đến với tâm hồn và đến mỗi người chúng ta, đến cộng đoàn chúng ta, bình an cho các con. Như vậy thì trong cộng đoàn ta sẽ có bình an của Chúa. Để chúng ta cùng lên chư sự khi nhờ sự trợ giúp của Chúa Thánh Thần, chúng ta hiện lời cầu xin Chúa Thánh Thần luôn gìn giữ các vị mục tử, để các ngài đều lái con thuyền hội thánh đến bình an. Chúng ta hãy cầu nguyện. Hãy Chúa xin nghe tiếng con kêu cầu, ơn Chúa. Chúng con cầu xin nhờ Kitô Chúa chúng con. Amen. Và trao cho các môn đệ và nói, tất cả các con nên nhận lấy mà ăn, vì này là mình Thầy sẽ bị đổ vì các
anh chị em. Thiên Chúa đấng đã ơn ban cho anh chị em ơn cứu chuộc và ơn làm nghĩa tử nhờ sự phục sinh của con một Ngài, xin Ngài cho anh chị em được vui hưởng phúc lành của Ngài. Con một Chúa cứu chuộc, anh chị em đã lãnh nhận ơn được tự do mãi mãi, ước chi nhờ ơn người đồng mang, anh chị em cũng được thông phần gia nghiệp của người đến muôn đời. Nhờ tin vào con một Thiên Chúa, anh chị em đã được sống lại trong hết giờ rồi, ước chi giờ đây nhờ sống ngay chính, anh chị em cũng đã được đến với người trong nước trời. Phúc lành của Thiên Chúa toàn năng là Cha và Con và Thánh Thần xuống trên anh chị em và lại cùng anh chị em luôn mãi. Đến xong cho anh chị em về mình hát. đời chi